Chỉ còn 2 giờ nữa là trời sáng, nếu muốn tấn công Đường Môn thì phải nhanh chóng chuẩn bị để khỏi chậm trễ. Đại sư ca đến Đường Môn là đã coi thường sự sống chết của mình, vì vậy nếu muốn khai chiến thì phải chuẩn bị tâm lý tốt, bỏ hết những lo âu. Dù đại sư ca có thế nào thì chúng ta vẫn xem huynh ấy như đã chết. Nhưng trận này chúng ta phải đánh như thế nào? Bầu không khí như ngưng đọng lại. Từ khi nghĩa kỳ dương cao, Vô Tình đảm đương nhiệm vụ quân sự, mọi việc đều do Vô Tình lo liệu, vì vậy tất cả mới hóa nguy thành an. Nhưng nay mọi người cảm thấy như rắn mất đầu. Chu Bá Vũ đột nhiên lên tiếng sau một khoảng thời gian dài im lặng. Đại bổ đầu xả thân vì nghĩa, thấy chúng ta thế này dưới Cửu Tuyền chắc huynh ấy chết không nhắm mắt. Đừng nhìn tôi như thế, chúng ta phải tập trung tinh thần tiến về phía trước mới là cách duy nhất để tôi bớt xấu hổ. Tốt lắm, không ngờ huynh ấy lấy lại tinh thần nhanh như thế, làm ta lo lắng vô ích rồi. Nhưng chàng chợt phát giác hốc mắt Chu Bá Vũ lại xuất hiện hố sâu thẳm. Đúng lắm, vì thời gian gấp rút nhưng với 5 người chúng ta thì chắc chắn sẽ có cách thắng địch, hơn nữa chúng ta vẫn còn một vũ khí bí mật. Nghe Nát Rượu Truy Mệnh nói vậy mọi người đều hướng mắt nhìn hắn ta từ từ lấy ra từ trong chiếc túi mà Đường Nựu để lại một mảnh giấy, rồi giơ lên trước ánh mắt kinh ngạc của mọi người. Trời, đây chẳng phải là bản đồ kết cấu tổng đàn Đường Môn sao? Đường Môn thần bí đều lộ lộ trước mắt chúng ta. Kim Chủy Ba thần thông quảng đại cũng không có được tấm bản đồ này, Tam sư đệ lấy nó ở đâu vậy? Hảo tâm sẽ được đền đáp, đệ nói là thả Đường Nựu chúng ta sẽ không bị thiệt mà. Cuối cùng chứng minh được đệ là chính nhân quân tử, he he. Bản đồ quan trọng này làm sao Đường Nựu mang theo bên mình được, có phải là giả không? Yên tâm, mấy ngày nay đệ đã nghiên cứu kỹ và liên hệ với tin tức của Kim Chủy Ba cung cấp, đệ tin rằng bản đồ này là thật không phải hàng giả. Ngoài ra còn có phát hiện gì không? Với tình hình trước mắt thì chúng ta nên đi vào bằng mật đạo. Ngoài cửa chính Đường Môn còn có các mật đạo thông ra ngoài, nếu tập kích thì có thể lợi dụng mật đạo này để địch trở tay không kịp. Tôi có ý kiến, chia lực lượng ta thành 5 đường, mấy trăm người sẽ tấn công vào đường cửa chính, 4 đường còn lại là đây. Cách này thế nào? Đều là người một nhà, có gì cứ nói thẳng. Sách lược của huynh rất tuyệt, có điều lưu loát như thế chủ ý này có thật là huynh nghĩ ra không? Hề hề, không dám giấu tôi chỉ thuật lại thôi, còn chủ ý là do đại sư ca nghĩ ra. Trước đây tôi đã đưa đại sư ca xem tấm bản đồ này, đại sư ca vừa xem xong đã nghĩ ra được sách lược. Xem ra lúc đó chúng ta lo nhiều việc quá nên không để ý đến chuyện này. Tôi cũng đâu có để tâm đến, ban nãy tôi mới nhớ đến lời nói của đại sư ca nên mới thuật lại cho mọi người nghe đấy thôi. Tôi có linh cảm xấu, không chừng kế hoạch tấn công Đường Môn này là đại sư ca muốn nói với chúng ta để đề phòng bất chắc. Ý của huynh là đại sư ca đã lường trước chuyến đi này là không trở lại. Vấn đề này chỉ có một người có thể trả lời được. Đại sư ca, huynh mạo hiểm vào Đường Môn rốt cuộc là vì cái gì? Rốt cuộc huynh có trở về không? Lúc này Đường Thập Ngũ đột nhiên biến sắc. Hừ, đã đến đây mà còn dám cao ngạo, chỉ cần môn chủ ra lệnh ta sẽ ra tay liền. Vô Tình này hình như không biết sợ là gì. Môn chủ muốn lấy mạng tại hạ là chuyện dễ, nhưng tôi tin ngài sẽ không vì sự tức giận nhất thời mà giết tôi. Tại sao? Vì cái này, Vô Tình đưa ra một thứ đó chính là Truy Nguyệt Đao. Võ công của tại hạ rất tầm thường, môn chủ sẽ không xem tại hạ là cường địch, nhưng chí ít cũng là một đối thủ thú vị và hữu dụng đúng không? Rất đúng, xem ra khoản lễ vật mà bổn tọa gửi cho ngươi cũng không có tác dụng gì lớn. Lời nói của Vô Tình lại đúng ngay vào sơ hở của Đường Thập Ngũ. Chỉ có Đường Thập Ngũ mới hiểu, Vô Tình là một con cờ trong kế hoạch của y. Vì vậy trước khi đạt được mục đích Đường Thập Ngũ không thể giết Vô Tình. Trong giờ phút này vinh nhục của cá nhân đã là chuyện nhỏ, huống chi một chút tình riêng, bởi vậy tại hạ xin tâm lĩnh hảo ý của môn chủ, phần lễ vật này xin trả lại. Đường Thập Ngũ cầm Truy Nguyệt Đao lên, trầm ngâm không nói, lúc này y mới thực sự xem trọng đối thủ trước mặt. Lời đã nói xong, hẹn gặp lại ở chiến trường, xin cáo từ. Trả Truy Nguyệt Đao, cự tuyệt lời khiêu chiến của Đường Thập Ngũ, Vô Tình quay lưng đi nhưng thần sắc tựa hồ như có thu hoạch lớn. Nhưng Vô Tình đến đây để lấy một vật, rốt cuộc là sao? Tại sao hắn biết suy nghĩ của ta, rốt cuộc là hắn đã biết được bao nhiêu phần? Không có trận ước chiến thì kế hoạch của ta khó tiến hành, làm sao đây? Lát nữa đây Đường Thập Ngũ sẽ bảo ta dừng. Đại bổ đầu xin dừng bước. Quả nhiên là hắn đã thỏ đuôi ra rồi. Môn chủ cần dạy bảo điều chi? Có một chuyện bổn tọa cần biết. Đường Môn thế mạnh người đông, nếu không phải có nguyên nhân quan trọng thì Đường Thập Ngũ hà tất khiêu chiến và cho thời hạn 3 ngày để quân ta hồi sức, hãy chơi bài ngửa đi. Ý môn chủ chắc là ngày chính xác để khiêu chiến. Đừng tự cho mình là thông minh, bổn tọa chỉ muốn tiên lễ hậu binh, các ngươi có nhận hay không bổn tọa không bận tâm. Ta muốn ngươi ở lại là vì muốn biết tài ném ám khí của ngươi có thật nổi danh đến thế không?
Hơn nữa để xem ám khí Trung Nguyên có sánh kịp với ám khí Đường Môn không. Tiếp chiêu đi, Đường thập ngũ thổ kình bàn đá vỡ nát, mảnh vỡ như vạn ám khí bay hướng về phía Vô Tình. Chà, đường bay vừa nhanh vừa mạnh, ám khí bình thường không thể địch lại được trừ khi xuất minh khí. Đường thập ngũ thuận tay xuất chiêu mà đã có uy lực kinh người, rốt cuộc minh khí của Vô Tình có thể kháng lại ám khí của Đường Môn không? Lam Nguyên Sơn lúc này đã dần bình tĩnh lại, tự biết người này không phải tầm thường. Ông là ai, ta sống chết thì có liên quan gì đến ông? Tuy cùng có máu có thịt nhưng trẫm không như ngươi, bởi vì trẫm là vua. Một cái hố rộng 10 trượng, sâu 5 trượng giống như một địa đạo bí mật của thiên nhiên, nếu không một chân xuống thì chắc không ai biết đến nơi này. Nơi này cách mặt đất trên 10 trượng, lực rơi xuống rất lớn vậy mà ông ta lại có thể đỡ mình nhẹ nhàng, võ công cao cường hiếm thấy. Mỗi một ngày có biết bao người đổ máu chỉ vì để được sống, nhưng ngươi còn trẻ mà lại muốn chết, không có trách nhiệm với mình, thật vô dụng. Trẫm bình sinh rất ghét kẻ vô dụng, những người như thế cứ đưa chúng quy tiên hết. Nguyên Nhan Quyết có tác phong là dù cứu người hay giết người thì đều vẫn có lý lẽ để giáo huấn. Mở miệng là nói trẫm, ngậm miệng nói vua, chắc là muốn làm hoàng đế nên phát cuồng, hôm nay tâm tình ta không được vui, coi như là ngươi xui. Khí kình như sóng, viễn dương thần công, chẳng lẽ ngươi là Lam Nguyên Sơn? Lam Nguyên Sơn vốn đã đau khổ còn gặp Nguyên Nhan Quyết nên như dầu đổ vào lửa bùng phát lên liền. Giờ biết sợ thì đã muộn, để xem ngươi có bản lĩnh gì mà đòi lấy mạng ta. Sợ, bình sinh trẫm không có từ này. Ta không sợ trời, không sợ đất, huống gì sợ Lam Nguyên Sơn. Chà, không thấy y đề khí vận kình mà đã có trảo kình hùng hậu, chả trách khẩu khí lớn đến thế. Nguyên Sơn xoay người phong quyền tàn vân đã được sử ra. Trưởng kình hùng hậu liên miên không dứt, viễn dương thần công quả danh bất hư truyền. Một quyền của Lam Nguyên Sơn đánh vào trung lộ của Nguyên Nhan Quyết. Chỉ thấy Nguyên Nhan Quyết hít một hơi, sắc mặt Lam Nguyên Sơn bỗng biến sắc, toàn thân bị hất tung đi. Như trúng vào sắt đá, hắn luyện thứ võ công gì mà khí kình hộ thể lợi hại đến thế. Võ công Trung Nguyên cũng chỉ có thế. Nguyên Nhan Quyết tung người lên tụ kình vào hai quyền, chiêu này chính là thiên địa bá quyền của ông ta. Đến phiên ngươi nếm mùi thần công tuyệt học của Đại Kim Quốc ta. Hóa ra là một tên man di. Lam Nguyên Sơn nghe xong nộ khí bùng phát, quyết đỡ quyền này. Thiên địa bá quyền đấu đại phong vân thủ 10 thành công lực. Chỉ với 6 thành công lực của trẫm mà đỡ không nổi, Lam Nguyên Sơn ngươi dựa vào cái gì mà đòi đối địch với trẫm? Thân bất do kỳ rơi vào thế yếu nhưng Lam Nguyên Sơn vẫn cố chống đỡ. Trẫm muốn ngươi chết, ngươi không thể không chết. Quyền như phi đạn đánh thẳng vào ngực Lam Nguyên Sơn. Chỉ với một quyền Nguyên Nhan Quyết đã khiến Lam Nguyên Sơn không còn sức chống cự. Ngươi rốt cuộc là ai? Hãy nhớ lấy tên của trẫm, Nguyên Nhan Quyết. Cuối đời Bắc Tống, Huy Tông bỏ bê triều chính, đất nước ngày một suy vong, trong khi các cường quốc đang mạnh lên, trong đó mạnh nhất là Kim Quốc của Nguyên Nhan A Cốt Đà. Tổ tiên của Kim Quốc là tộc Nữ Chân, người Kim dũng mãnh thiện chiến, lại thêm Nguyên Nhan A Cốt Đà là bậc kỳ tài mưu lược nên nước Kim nghiễm nhiên trở thành bá chủ phương Bắc. Rốt cuộc Nguyên Nhan Quyết có quan hệ gì với Nguyên Nhan A Cốt Đà? Chỉ biết rằng sự xuất hiện của nhân vật bí ẩn này sẽ mang lại thay đổi cho trận chiến phạt đường lần này. Trưởng kình xuyên phá khí thân hộ thể của Lam Nguyên Sơn nhưng Nguyên Nhan Quyết vẫn không thừa cơ kích sát mà thu chiêu lại. Nguyên Nhan Quyết, đã muốn giết ta tại sao lại thay đổi chủ ý? Vì ngươi may mắn gặp được trẫm. Nhìn kỹ lại lúc này Lam Nguyên Sơn thấy sau lưng Nguyên Nhan Quyết có rất nhiều binh sĩ đang quỳ. Trong tay trẫm vật vô dụng bỏ đi cũng biến thành vũ khí có uy lực kinh người. Lam Nguyên Sơn lúc này kiệt sức ngã vật xuống ngất đi. Đa Đồ, chủ công dặn dò điều chi. Đa Đồ đứng đầu cửu binh vệ của Kim Quốc, khinh công siêu việt, là một trong những mãnh tướng của Nguyên Nhan Quyết. Giữ tên này lại, quản lý cho nghiêm và thông báo cho Nào A Nhi ta đã chuẩn bị xong, cứ chờ tin tốt. Thuộc hạ tuân lệnh. Tuyết Sường thuộc Đường Môn. Cuối cùng mi cũng trở về. Đường Thập Ngũ không ngờ rằng trong Đường Môn có gian tế mà người này lại là một trong tứ đà chủ. Đường Nữu lại nói về chuyện Vô Tình đi vào Đường Môn, lúc này Đường Thập Ngũ đang thử tài Vô Tình. Ám khí Đường Môn ào ạt tấn công Vô Tình. Vô Tình lúc này buộc phải dùng đến minh khí của mình. Ngay lúc minh khí định phát ra, bàn tay Vô Tình chợt khựng lại. Vì các viên đá như lưu tinh trên bầu trời đột ngột dừng lại giữa chừng không. Vô Tình không khỏi kinh ngạc, vì điều này chứng tỏ công phu dùng ám khí của Đường Thập Ngũ đã đạt đến tuyệt cảnh cử thế vô song. Lúc này Vô Tình tự hỏi mình, nếu hắn dở hết bản lĩnh ra thì minh khí của ta có thể cầm cự được mấy chiêu. Thấy phản ứng của ngươi là bổn tọa đã biết đáp án, không cần đọ sức nữa. Ám khí của bòn chủ quả là danh bất hư truyền, chuyến này đi Vô Tình đã lĩnh hội rất nhiều, ngừng giao đấu cũng là chuyện tốt. Trong chớp mắt Vô Tình đã trấn tĩnh trở lại, không tỏ ra yếu đuối trước đối thủ.
Ta có một chuyện cần phải nói, dù trận giao chiến đã hủy bỏ nhưng Đường môn luôn chào đón các ngươi đến nạp mạng. Không chừng bổn tọa sẽ ngự giá thân chinh khiến các ngươi không kịp trở tay đấy. Đa tạ môn chủ đã nhắc nhở. Rốt cuộc ngươi muốn giở trò gì? Điều cần nói đã nói hết, nhận tiễn khách. Đường Nhận, một trong ngũ đại đầu mục. Trên giang hồ, tiễn khách còn mang ý nghĩa là tiễn khách xuống suối vàng. Số bổ khoái, mau cút đi. Đây là cơ hội tốt để Đường Nhận trút hết mọi bực bội và lấy lại thể diện sau vụ ở Anh Liệt Trùng. Ánh mắt của Vô Tình, một tia chớp lóe lên, gương mặt thất thần kinh hãi của Đường Nhận. Ám khí của Vô Tình trước khi đoạt mạng lại bè ngoặt 90 độ. Trong phút chốc ám khí đã trở về tay của Vô Tình. Cẩn thận coi chừng chuốc lấy nhục nhã. Tuy là đang nói với Đường Nhận nhưng Vô Tình lại ra tay cho Đường Thập Ngũ thấy minh khí của mình không phải tầm thường. Ra tay nhanh như chớp, trông phu sử dụng ám khí tuy không bằng môn chủ nhưng cũng hiếm thấy. Môn chủ có sức mạnh thì Vô Tình có sự khéo léo, nếu cả hai giao đấu thì khó biết kết quả. Hẹn gặp lại ở chiến trường, cáo từ. Thắng bại chưa phân đừng hòng đi khỏi. Đứng lại. Nhận, bổn tọa cố ý làm cho ngươi mất mặt đấy. Sau khi bình tĩnh hãy sám hối đi, tại sao đêm nay lại bị xui xẻo, chờ khi ngươi hiểu ra thì đừng nói là Vô Tình, khắp thiên hạ này chỉ e khó có ai là đối thủ của ngươi. Môn chủ, rõ ràng Vô Tình đến đây là để thăm dò thực lực, nếu để hắn đi chắc chắn sẽ gây họa. Ha ha, vì tinh ý lắm, lần này Vô Tình đã có quyết tâm liều chết. Nếu bổn tọa đoán không lầm thì hắn đã có sự chuẩn bị, hôm nay nếu hắn không thể rời khỏi đây thì lũ quần hùng Trung Nguyên sẽ phát động tấn công. Nhưng nếu một khi khai chiến thì vụ đánh cược giữa môn chủ và Đường Bại cũng sẽ nổ ra, như vậy thì mọi thứ đều sôi hỏng bỏng không? Đúng, hình như Vô Tình đã đoán được. Vì vậy mới có gan đến đây dò la, số bổ khoái này cũng có chút hiểu biết hơn người. Nhưng nếu thả Vô Tình bọn chúng vẫn khai chiến chẳng lẽ chúng ta lại chịu làm con rùa rụt cổ? Hữu dụng vô mưu chính là khuyết điểm lớn nhất của Đường Nhận. Chúng ta phải bức Đường Bại chủ động xuất kích trước. Không thể nào, này hẹn là 3 ngày sau, giờ xuất chinh thì khác nào tự diệt, lão hồ ly đó đâu thể làm như vậy. Với bổn tọa thì không gì là không thể, chỉ cần một kế hoạch nhỏ là được. Xin môn chủ ra lệnh. Đơn giản chỉ cần ngươi và Đường Nhận giả dạng thành hai người lấy vật này. Giả dạng thành người nào, lấy vật gì? Người là thiết thủ và lãnh huyết, vật cần lấy là một đóa hoa. Trên cánh đồng cỏ Vô Tình đang trở về sau chuyến đi đến Đường môn. Đường Thập Ngũ lợi hại thật, lúc thực lúc hư khiến người ta khó đoán, chuyến đi đêm nay rốt cuộc vẫn không thu hoạch được gì sao? Người dừng nhưng tâm thì không thể bình tĩnh được. Từ khi Bạch Thủ mang khiêu chiến thư và lễ vật đến, những việc bất ngờ liên tiếp xảy ra. Tựa hồ như trước mắt mới là hiện thực, trên chiến trường có rất nhiều biến cố, nếu không có bản lĩnh thì sẽ chuốc lấy thất bại. Nhưng cũng xuất hiện rất nhiều may mắn để hóa nguy thành an. Người thần bí đã kịp cứu Lam Nguyên Sơn, và còn tấm bản đồ Đường môn. Những chuyện tựa hồ như không có liên quan này lại có chung một đặc điểm là trợ lực cho phạt Đường Nghĩa sư. Người có trí tuệ càng cao thì càng ít tin vào vận khí. Họ chỉ tin vào thực lực của bản thân, khi Vô Tình đang chấp nối các sự kiện lại thì chợt cảm thấy khắp người mát rượi. Vì chàng phảng phất có cảm giác mình đang gặp một cánh tay vô hình. Bàn tay này là ai? Vô Tình không hiểu ra, chàng chỉ cảm thấy phạt Đường Nghĩa sư đã rơi vào thế bị động, trở thành một thứ công cụ để người ta sai khiến. Để giành lại thế chủ động Vô Tình đành phải mạo hiểm một mình xông vào hang hùng, lấy lý do là từ chối giao chiến để dò la tin tức. Chỉ tiếc Đường Thập Ngũ quá bình tĩnh và giàu hoạt nên mối hoài nghi của Vô Tình càng tăng lên. Hy vọng lấy lại thế chủ động của Vô Tình đã tan thành mây khói. Nhưng từ phản ứng của Đường Nhận thì có thể thấy thời gian ước chiến là rất quan trọng với họ, nhưng quan trọng ở chỗ nào? Đường Thập Ngũ bị thương chứng tỏ là vừa mới có một trận ác chiến, nội bộ Đường môn lùng cùng hay là nguyên nhân để y hạ chiến thư. Còn có một kỵ sĩ thần bí võ công không kém gì Đường Bại cố ý hòa giải trận ác chiến, động cơ là gì, người này là ai? Ta phải ứng phó thế nào đây? Ngoài ra còn có Diễm Nhi nữa chứ. Cả ngàn con người đang trông chờ vào ta, chỉ cần đi sai nửa bước là tất cả sẽ vùi thây nơi đất thục. Trách nhiệm này thật nặng nề quá. Chỉ cần là con người thì phải có thất tình lục dục, Vô Tình cũng không là ngoại lệ. Hơn nữa khi chàng biết được thực lực của Đường Thập Ngũ thì trái tim không biết sợ của chàng đã xuất hiện vết nứt. Một cánh tay bất ngờ đặt lên vai Vô Tình khiến anh ta giật mình choàng tỉnh, thoát khỏi những suy nghĩ miên man nãy giờ. Nếu huynh không phải là đại sư ca mà đệ kính trọng thì huynh đã thành bao cát của đệ rồi. Nhị sư đệ, ngoài thiết thủ còn có các huynh đệ, chiến hữu đầy nhiệt huyết trọng tình trọng nghĩa chờ đón Vô Tình trở về. Tự nghĩ tự làm không xứng là bạn. Chỉ một mình gánh trách nhiệm chứng tỏ huynh coi thường bọn này. Nếu thêm một lần nữa thì dù là đại sư ca cũng phải xử tội. Về Trung Nguyên phải phạt huynh uống với đệ 3 ngày 3 đêm, tiền rượu huynh phải trả.
Nhìn thấy những người chiến hữu vô tình bỗng dâng lên nỗi niềm khó tả, xúc động vô cùng. Là tôi đã hồ đồ, xin các vị cứ định tội. Mọi người đều đồng lòng, tuy về mưu lược thì bọn này không giúp gì được nhưng chí ít cũng chia sẻ bớt cho huynh. Dù là kẻ bại trận thì chúng ta đều có mối quan hệ với nhau đúng không? Áp lực nhẹ dần, đầu óc sẽ tự dưng linh hoạt, chắc chắn sẽ thắng lợi. Các bằng hữu, huynh đệ, xin đa tạ các vị. Nhìn xem, cuối cùng trời đã sáng rồi. Hiếm khi thức được một đêm dài, một ngày mới bắt đầu cho sự khảo nghiệm thực sự. Đường Thập Ngũ hãy mở to mắt ra mà nhìn, bọn ta sẽ không thua ngươi đâu. Sau khi trở về vô tình bàn bạc với mọi người phân tích tin tình báo mới, nghe ý kiến của mọi người, đến trưa thì đã định ra phương án tác chiến. Chính ngay lúc đó tình hình lại thay đổi. Vô tình ngươi mau ra đây. Đường Thập Ngũ quả nhiên đã ra tay trước giành ưu thế. Quân tiểu nhân thô bỉ, dám cướp đào hoa của ta, nếu không băm vằm các ngươi ta thề không làm người. Vô tình đã đoán sai, người đến không phải là Đường Thập Ngũ mà là Đường Bại. Trận đối quyết giữa Chánh và Tà đã bắt đầu dưới sự sắp xếp của Đường Thập Ngũ. Thông thường người ngủ không ngon, ngủ không đủ tâm tình thường rất tệ. Nhưng Đường Thập Ngũ hôm nay lại khác, bị Đường Nhận làm tỉnh giấc mà tâm tình vẫn rất vui. Vì Đường Nhận mang đến một tin chấn động, Đường Bại đã có xuất động binh mã. Hay lắm, ngươi có biết tình hình ở Kinh Hồn Điện thế nào không? Bẩm môn chủ, sau khi vô tình đi khỏi, Kinh Hồn Điện gặp phải 2 cao thủ bắt đào hoa đi. Lúc đó Đường Bại đang chuẩn bị cho trận chiến ở Bích Lân Phục Điện nên kẻ gây án mới thừa cơ trốn thoát. Ra tay độc ác, 2 người này chắc là một người dùng chưởng một người dùng kiếm phải không? Môn chủ thần cơ diệu toán, vóc dáng và võ công của 2 người này giống Thiết Thủ và Lãnh Huyết như tạc. Nên Đường Bại mới cho rằng chuyện này chắc là do vô tình sắp đặt. Vô tình vốn thiện mưu, đêm nay đến Đường Môn là muốn dương đông kích tây để Lãnh Huyết và Thiết Thủ thừa cơ hành sự, tên què này đúng là rất giàu hoạt. Đào hoa là bảo bối tâm can của Đường Bại nên hắn sẽ điên cuồng bất chấp đây có phải là cái bẫy hay không. Chỉ cần biết là phải đi cứu đào hoa về. Có một tên si tình như thế đối đầu, đúng là vận may của bổn tọa ha ha. Đường Thập Ngũ không chỉ đáng sợ vì võ công cái thế mà còn là kẻ mưu mô, quỷ kế khó đoán. Đại đối quyết, lúc này tại nơi đóng quân của Phạt Đường Nghĩa Sư Thiết Thủ quán kình phóng cây thương về phía Đường Bại. Giận dữ Đường Bại dùng chỉ đối đầu trực diện. Cút ngay. Thiết Thủ chờ khi chưởng chạm nhau mới bạo phát kinh lực, Đường Bại vì không đề phòng nên bị sát trị thần công đẩy lui. Thiết Thủ chẳng mong có thể làm Đường Bại trọng thương mà chỉ mong làm giảm bớt uy lực của hắn. Thiết Nhị ra lợi hại lắm, yêu nhân Đường Môn không biết tự lượng sức mình, chiến đấu vì chính nghĩa không thắng không về. Hai bên giao đấu ngoài thực lực và chiến lược, mấu chốt của sự thắng bại còn là sự thịnh suy của sĩ khí. Nhưng những tiếng hô dậy trời đó lại càng làm cho Đường Bại bình tĩnh. Bọn này tuy là kẻ tiểu tốt nhưng quá đông, muốn cứu đào hoa ta phải bình tĩnh. Phía sau Đường Bại nhất loạt có một đám cao thủ phóng lên yểm hộ. Kim Giai Sát Sứ, Vạn Chỉ Thiên Hồng, Đường Vạn Chỉ, là cao thủ ám khí, nổi danh với chỉ thượng đạn binh, sát lực của y còn cao hơn Đường Thi 2 bậc. Phạt Đường Nghĩa Sư là cái quái gì, chỉ toàn là một lũ ô hợp. Đường Thiên Hồng, được xem là kiếm hậu của Đường Môn, kiếm pháp Thiên Hồng biến ảo mê ly, nghe nói ngang ngửa với Đường Băng Băng. Ngôn Giai Sát Sứ, Nhất Ngôn Cửu Đỉnh, Đường Nhất Ngôn, trầm mặc ít nói nhưng vô ý nhất đao thì đã giết người vô số. Đường Cửu Đỉnh, tướng Ngũ Đoàn, vũ khí là 8 cái đỉnh ở lưng, ngoại hiệu là Toái Hồn Cửu Đỉnh. Đồng Giai Sát Sứ, Tam Nguyên Cập Đệ, gồm có Thám Hoa, Bảng Nhãn, Trạng Nguyên. 3 anh em ruột đều dùng phương pháp đào huyệt đại phê mệnh. Để cứu người yêu, Đường Bại đã huy động thất đại sát sứ và hàng trăm cao thủ của Kinh Hồn Điện. Đội quân của Đường Bại tuy hùng mạnh nhưng đối thủ là quần hùng Trung Nguyên không phải dạng vừa. Thắng hay bại, sinh hay tử, Đường Bại không cần biết, y chỉ biết làm tất cả vì đào hoa. Giờ khắc nạp mạng đã đến. Hàng ngũ tiên phong của Phạt Đường Nghĩa Sư ngoài 4 bổ đầu cùng 2 trại chủ còn có Phương Chính, Triển Phục, Đoàn Bất Thuần, Văn Đảm, Yến Sầu, Hoàn Phì, Trương Hoan Hỷ. Điều kỳ lạ là tại sao hôm nay chỉ thấy người của Kinh Hồn Điện, còn người của Phục Địa thì biến mất. Bọn vô tình đương nhiên không hiểu nhưng cũng nhìn thấy sự thực là chắc chắn có âm mưu. Đường Bại võ công tuy cao nhưng cũng không thể lấy vài trăm người để địch lại cả ngàn người chúng ta. Để phòng ngừa gian kế, vô tình chỉ điều động một nửa binh lực ứng chiến, Thiết Thủ thống lĩnh số người còn lại đứng trên cao quan sát đại cục tùy cơ ứng biến. Chúng ta lại gặp nhau, nhưng tại sao chỉ có ngươi đến? Đừng lắm lời, người đông. Người nào? Đừng vờ vịt, ngoài đào hoa còn ai vào đây nữa? Đào hoa của ngươi liên can gì đến ta? Nói đến đây cả hai người đều giật mình, vì cả hai đều nghĩ đến một chuyện thú vị. Bất chợt cả hai cùng cười lớn. Xem ra người đó muốn đùa với các hạ. Một mình đâu thành trò chơi,
người nhập cuộc đâu chỉ có mình ta. Đường Thập Ngũ đã vu oan giá họa, Đường Bại gấp rút xuất binh chứng tỏ hai người không đứng về một phía, thậm chí là đối đầu nhau. Thúc phụ đoán quả không sai, Thập Ngũ đã bày trò này để phe ta rối loạn tự chuốc lấy diệt vong, ti tiện. Thế cục này phe ta có lợi thế, nếu không muốn bị tiêu diệt thì nên đầu hàng đi. Biết Đường Thập Ngũ muốn mượn đao giết người nên vô tình muốn dùng địch khắc địch để bảo tồn lực lượng. Hoang đường, ta chưa từng biết đến chữ đầu hàng, hơn nữa ai sống ai chết giờ nói còn quá sớm. Vô tình cơ trí, Đường Bại cũng không ngu muội, đã lựa cưỡi lên lưng hổ thì đành phải tìm cách giành phần thắng chứ không còn sự lựa chọn nào khác. Một cái phất tay của Đường Bại nhất loạt môn hạ kinh hồn điện liền lao lên. Các ngươi muốn tìm lấy cái chết thì bọn ta cũng bằng lòng. Các hảo hán Trung Nguyên tiến lên. Để ứng biến khi lâm trận, vô tình đã nghĩ ra nhiều chiến lược có thể ứng phó với từng tình hình. Hai bên lao phầm phập vào nhau, tiếng hô hoan, binh khí va chạm nhau làm náo động cả một vùng trời. Đối thủ của Ân Thừa Phong là Đường Vạn Chỉ, tập kình vi thương đánh ra thăm dò thực lực của đối thủ. Ân Thừa Phong, được chết dưới tay chỉ thượng đạn binh của ta là diễm phúc của ngươi. Đường Bại cũng đã tìm hiểu kỹ càng thực lực của Phạt Đường Nghĩa Sư, nên đương nhiên biết lai lịch của Ân Thừa Phong. Khoác lác, mau giờ hết bản lĩnh ra đi. Lời nói chưa dứt thân thủ của Đường Vạn Chỉ đã biến mất. Xin lỗi, ta chỉ biết lấy máu người khác. Ân Thừa Phong đã trúng một chiêu rất nặng, tay không còn cầm nắm giữ được binh khí. Chu Bá Vũ bên này lại gặp phải Đường Thiên Hồng. Hì, hóa ra là Bắc thành chủ Chu Bá Vũ, chả trách anh Tuấn đến như thế. Người này không những ra tay cực nhanh mà nội lực cũng thâm hậu, không ngờ Đường môn lại có kẻ lợi hại như thế. Nơi đây là chiến trường chứ không phải tình trường, tình cảm của ngươi hãy để xuống, Diêm Vương hãy nói. Ái chà, tiếc quá, tướng mạo như thế mà không biết dịu dàng. Đã vậy nô gia đành phải loại bỏ tạp niệm, chuyên tâm ứng chiến. Dứt lời kiếm được Đường Thiên Hồng rút ra, một thứ ánh sáng chói lòa kỳ dị không biết từ đâu mà có. Quả là tà môn, kiếm vừa ra khỏi vỏ đã phát ra ánh sáng dị thường, rốt cuộc là được tạo ra bằng chất liệu gì? Nạp mạng đi. Cũng nhanh như ánh sáng, mũi kiếm của Đường Thiên Hồng đã tới ngay trước mặt Chu Bá Vũ. Ở phía khác Đồng Đạo Trung Nguyên cũng đang giao phong quyết liệt với các cao thủ khác của Đường môn. Đường Bại và đám Vô Tình vẫn đang dò thái độ của nhau. Vô Tình, ngươi đã biết sức mạnh của ta mà còn dám khiêu chiến, được lắm. Trận chiến hôm đó vẫn còn chưa kết thúc, ai hơn ai vẫn còn chưa nói trước được. Huống gì ta đã tìm được cách khắc chế A Ti đạo của ngươi, vì vậy trận chiến hôm nay ngươi sẽ thảm bại. Bại thì phải chết, ám hồn của ta biết sắp được lấy đầu của ngươi nên đã động đậy rồi. Yên tâm, ta sẽ tưới lên mộ phần của ngươi 3 ly rượu để ngươi xuống suối vàng dễ dàng hơn một chút. To be continued.